And then you filibustered Senator Tim Scott's bill on the Senate floor that would have provided new accountability, new resources. Look, we don't have to choose between supporting law enforcement, improving public safety, and supporting our African American. Chúng ta không phải là cần phải có sự lựa chọn, phải một thứ là ủng hộ cảnh sát hay là ủng hộ người Mỹ gốc da đen. Không phải hai cái đó nó mâu thuẫn với nhau. Record unemployment, record investments in education, and we'll fight Tổng for thống school Mỹ choice đã for có all cái of hồ our sơ rất tốt về vấn đề giúp đỡ cho cộng đồng da đen, về vấn đề cộng đồng da đen, cái công việc ăn việc làm của họ nữa. On what it means to enforce the laws of our country. I am the only one on this stage who has personally prosecuted everything from child sexual assault to homicide. I'm the only one on this stage who has prosecuted the big banks, the advantage of America's homeowners. I'm the only one on this stage who prosecuted for-profit colleges for taking advantage of our veterans. And the reality of this is that we are talking about an election in 27 days, where last week the President of the United States took a debate stage in front of 70 million Americans and refused to condemn white supremacists. Mới tuần trước thì chúng ta thấy có ông tổng thống đã like he didn't have a chance. He didn't do it, and then he doubled lên án bọn white supremacy. And then he said, when pressed, stand back. Da trắng thượng đẳng. Stand by. Ông nói với họ là hãy stand back, stand by, tức là this is a part of a dừng lại và chờ đợi. Of Donald Trump's. Đó là cái đặc tính của ông Donald Trump đó. Rapists and criminals. Ông ấy gọi là người Mexico là những người hiếp dâm. Ông ấy cấm những người mà đi từ những cái nước Hồi giáo qua đây. The need for racial justice, where a young woman was killed, and on the other side there were neo-Nazis carrying tiki torches, shouting racial epithets, anti-Semitic slurs. And Donald Trump, when asked about it, said there were fine people on both sides. This is who we have as the President of the United States. And America, you deserve better. Joe Biden will be a president who brings our country together. Senator Harris. Người Mỹ đã có được một cái chuyện tốt hơn. Và ông Joe Biden sẽ là cái người mà đem tất cả người Mỹ lại với chúng ta. Tất cả những người Let me give you a minute to respond. Thank you, Susan. I appreciate that very much. You know, I think this is one of the things that makes people dislike the media so much in this country, Susan, is that you selectively edit, just like Senator Harris did. Cái truyền thông nước này người ta không còn thích nữa, tại vì họ đã lựa chọn. Senator Harris conveniently admitted after the president made comments about people on either side of the debate over monuments, he condemned the KKK, neo-Nazis, and Trump đã gọi là lên án KKK. Lên án bọn da trắng thượng đẳng, lên án bọn phát xít mới. Trump has Jewish grandchildren. His daughter and son-in-law are Jewish. Ông Trump thì có chính là cháu cơ nội của ông ấy là người Do Thái, con trai rể của ông ấy là người Do Thái, làm sao mà ông có kỳ thị được? Thank you. I really need to make this point. Tôi cần phải nói rõ điều này ra. In San Francisco, when you left office, Khi mà bà làm cái người công tố viên, thì khi bà làm công tố viên ở San Francisco thì cái số lượng mà xử án người da đen tăng lên 19%. Và điều đó đã chẳng làm được điều gì tốt cho cái hệ thống pháp lý của California hết. Cái hồ sơ của bà nó nói rõ ràng nhất cho cái sự thật. Fought for educational choice and opportunities for African Americans, all of our members. Thank you, sir. And we'll do it for 4 months. Thank you. You know, there is no more important issue than the final issue that we're going to talk about tonight, and that is the issue of the election itself. He attacked my record. I would like an opportunity. Let me give you 30 seconds because we're running out of time. I appreciate that. First of all, having served as the Attorney General of the state of California, the work that I did is a model of what our nation needs to do, and we will be able to do under a Joe Biden presidency. Our agenda includes what this administration has failed to do.
It will be about not only instituting a ban on chokeholds and carotid holds. Thank you. Not only. Thank you, Senator I Harris. would like to go through. These are points that you made earlier in the hour, and I want to Đây là talk những điều about bà the đã nói election rồi, và bây giờ itself chúng ta không có before thời we giờ have. để But I chúng ta want nói to về talk vấn đề. about the connection between what Joe and I will do and my record, which includes I was the first statewide officer to institute a requirement that my agents would wear body cameras and keep them on full time. We were the first to initiate a requirement that there would be a training for law enforcement on implicit bias because yes, Joe Tôi là người Biden đầu tiên and mà bắt I buộc cảnh recognize sát phải đeo that cái implicit bias camera does trước ngực của exist, họ. Mr. Vice President, contrary to what you may believe. We did the work of instituting reforms that were about investing in reentry. This is the work that we have done and the work we will do going forward. And again, I will not be lectured by the Vice President on our record. Tôi không thể được bị gọi là lên lớp bởi ông Phó Tổng thống về cái vấn đề cái hồ sơ của tôi. Commitment to reforming the criminal justice system of America. Thank you, Senator Harris. And I'd like to pose I'd like you to respond first to the question on our final topic, the election itself. President Trump has several cái đề tài times sau cùng là về refused to vấn đề commit cái himself cuộc tranh to cử a này. peaceful transfer cuộc of bầu cử này. power after the election. If your ticket wins and President Trump refuses to accept a peaceful transfer of power, what steps would you and Vice President Biden then take? What would happen? Nếu mà ông next? Trump mà thua mà ông ấy không chịu ra khỏi cái chỗ So I'll tell you, để chuyển giao quyền lực thì bà và ông Joe sẽ làm gì? Particularly proud of the coalition that we've built around our campaign. We probably have one of the broadest coalitions of folks that you've ever seen in a presidential race. Of course, we have the support of Democrats, but also independents and Republicans. In fact, 7 members of President George W. Bush's cabinet. Chúng tôi rất là tự hào về cái liên minh chúng tôi có trong cái việc mà bầu cử này, từ những người Cộng hòa tới những người Dân chủ, trong những người độc lập. Có 7 người trong cái liên minh với Tổng thống Bush đã ủng hộ cho ông generals, Joe Biden retired generals, để mà and bầu làm former Tổng thống. national security experts and advisors are supporting our campaign. And I believe they are doing that because they know that Joe Biden has Và tôi tin rằng những người Cộng hòa đó họ làm như vậy là vì họ tin vào cái Tổng thống và tin vào ông Joe Biden. And so we believe in the American people. We believe in our democracy. Chúng tôi tin vào người Hoa Kỳ, tin vào cái nền dân chủ Hoa Kỳ. Vote. Please vote. Vote early. Hãy Come up with a plan ra to bầu vote. cử, Go bầu to cử sớm. iwillvote.com. You can also go to joebiden.com. We have it within our power in these next 27 days. Chúng ta có cái quyền lực trong 27 ngày tới. What will be the course of our country for the next 4 years. And it is within our power, and if we use our vote and we use our voice, we will win. Nếu mà chúng ta dùng cái lá phiếu, chúng ta dùng cái tiếng nói chúng ta sẽ thắng. With what Donald Trump has been doing as he did Sẽ on the lặp debate lại stage cái last week, when again in front of dân chủ của 70 chúng ta. million people, he openly attempted to suppress the vote. Vừa rồi ông ấy gọi là rõ ràng là ông ấy là chống lại cái kết quả của bầu cử. Joe Biden on that stage said, "Hey, just please vote." So I'll repeat what Joe said. Please vote. Thank you, Senator. Vice President Pence, President Trump has several times refused to commit himself to a peaceful transfer of power after the election. Ông Trump If đã Vice President từ chối Biden không is declared the có winner and chuyển giao quyền President lực một Trump cách ôn hòa. refuses to accept a peaceful transfer of power, what would be your role and responsibility as Vice President? What would Thế thì you ông sẽ làm gì trong vai trò Phó Tổng thống? do? You have 2 minutes. Well, Susan, first and foremost, I think we're going to win this election. Trước hết thì tôi nghĩ rằng là chúng tôi sẽ